Let's us together asking for Tisarana and Panchasila, the precept. Trước khi bắt đầu, chúng ta hãy xin quy y Tam Bảo và ngũ giới với Ngài Thiền Sư. Bây giờ, chúng ta hãy cùng nhau đọc. Okasa ahang bante samsara vata dukhato mochana thaya ti saranena saha pancasilang dhammang yacami anugahang katwa silang dethame bhante dutiyampi okasa ahang bhante sangsara vata dukhato mojana thaya ti saranena saha pancasilang dhammang yacami anugahang katwa silang dethame bhante tatiyampi okasa ahang bhante samsara vata dukhato mojana thaya ti saranena saha pancasilang dhammang yacami anugahang katwa silang dethame bhante Yamahang vadami dang vadita ama bhante Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. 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 Buddhang saranang gacchami, dhammang saranang gacchami, sanghang saranang gacchami. Buddham saranam gacchami, dhammam saranam gacchami, sangham saranam gacchami, dutiyampi buddham saranam gacchami, dutiyampi dhammam saranam gacchami, dutiyampi sangham saranam gacchami, tatiyampi buddham saranam gacchami, tatiyampi dhammam saranam gacchami, tatiyampi sangham saranam gacchami. Saranaгаmanam paribhunam ama bhante panati pata veramani sikkhapadang samadhiyami adinadana veramani sikkhapadang samadhiyami kamesu miccācara veramani sikkhapadang samadhiyami musawada veramani sikkhapadang samadhiyami surameraya
Macha Pamadatthana Veramani Sikkhapadang Samadhiyami. Abhamadina Sambadita. Ama Bhante. Sadhu, sadhu, sadhu. Today, on January 23, 2022, I am going to continue the subject of last month's Dhamma talk on effort, viriya, mindfulness, sati, and concentration, samadhi, based on the writings of the Venerable Mahasi Sayadaw. Hôm nay ngày 23 tháng Giêng 2022, Sư sẽ tiếp tục đề tài bài pháp thoại tháng trước, nói về tinh tấn, viriya, niệm, sati và định, samadhi, dựa trên các bài giảng của Ngài Mahasi Sayadaw. I also would like to share 3 more things that are especially noteworthy from Mahasi Sayadaw that I think will be beneficial to your practice. Sư cũng xin chia sẻ thêm 3 điều đáng ghi nhận của Ngài Mahasi Sayadaw mà Sư nghĩ sẽ giúp ích cho sự thực tập của quý thiền sinh. Viriya Sambojjhanga arises in people who have yonisomanasikkara, wise reflection. Some people do not even have yonisomanasikkara. They do not even have the intention to begin meditation practice. They do not even have the intention to go and listen to Dhamma talks, let alone starting to practice meditation. How can viriya arise? It cannot. Thứ nhất, Viriya Sambojjhanga sanh khởi trong những ai có Yoniso Manasikara, sự chú ý sâu sắc hay thái độ đúng đắn. Một số người luôn cả Yoniso Manasikara cũng không có. Họ không có ý định bắt đầu hành thiền. Luôn cả ý định đi nghe Pháp, họ cũng không có, nói gì đến sự hành thiền. Như vậy, làm sao Viriya có thể sanh khởi? Chuyện đó không thể có được. Number 2, reflect on the dangers of the lower realms. Reflect on the benefits of practice. Respect the path. Repay one's alms food. Reflect on the nobleness of one's Dhamma heritage. Reflect on the greatness of the Buddha. Reflect on the nobleness of the Sachem lineage. Reflect on the nobleness of one's fellow practitioners. Avoid lazy people. Associate with energetic people. Incline one's mind towards making effort. The commentary has explained these 11 causes for developing viriya. Điều thứ hai, chú giải có giải thích 11 nguyên nhân để phát triển viriya. Suy gẫm về các hiểm nguy của các giới cảnh thấp. Suy gẫm về các lợi ích của pháp hành. Kính trọng con đường. Đền ơn thực phẩm khất thực.
suy gẫm về sự cao thượng của di sản giáo pháp, suy gẫm về sự vĩ đại của Phật, suy gẫm về sự cao thượng của dòng dõi Sakya, suy gẫm về sự cao thượng của những người bạn hành thiền của mình. Tránh thân cận kẻ lười biếng, gần gũi những người năng động, hướng tâm đến sự cố gắng. Number 3, we must die one day. We also do not know when we will die. Even though one is young, there is no guarantee. Although one is old, one may not die yet. Also, when one is healthy, one can die suddenly. Therefore, no one knows when they will die. Where will one go after death? This is the most important. This is the most difficult to know. It is important to practice so that one can say that one is going to the Deva or human realm to a good existence. Thứ ba, một ngày nào đó ta phải mất đi. Chúng ta cũng không biết khi nào chúng ta sẽ chết. Luôn cả khi còn trẻ, không có gì bảo đảm. Dù đã già mà vẫn chưa mất, mà luôn cả lúc đang khỏe mạnh, cũng có thể đột ngột qua đời. Do đó không ai biết được khi nào mình sẽ chết. Sau khi chết, mình đi đâu? Đây mới là câu hỏi quan trọng nhất và cũng là khó khăn nhất để biết. Do đó hành thiền thật là quan trọng để chúng ta có thể nói rằng mình sẽ tái sanh ở cõi trời hay cõi người, tái sanh ở các cõi tốt đẹp. What is the cause for 3 stages of effort to arise? The cause for these 3 stages of effort to arise is yoniso manasikara, wise reflection. The people who are practicing meditation now have this quality. They want to practice because of wise reflection and listening to the Dhamma. After listening to the Dhamma, they will practice. Some people have not started yet. The person who has not yet started should start to practice meditation. Thứ nhất, nguyên nhân nào khiến cho 3 giai đoạn của tinh tấn sanh khởi? Nguyên nhân khiến cho 3 giai đoạn của tinh tấn sanh khởi là Yoniso Manasikara, thái độ đúng đắn. Các vị đang hành thiền bây giờ có phẩm tính này. Họ muốn hành thiền vì họ có thái độ đúng đắn và họ đang nghe Pháp. Sau khi nghe Pháp xong, họ sẽ hành thiền. Một số chưa bắt đầu và những ai chưa bắt đầu thì nên bắt đầu hành thiền. Also, the person who is practicing should have the reflection to make effort so that he is free from laziness and other mental defilements so that the noting becomes good. This is yoniso manasikara, nikamata. Also, people whose noting is good already have good practice. However, they have not yet reached the desired goal. They should have
the reflection to practice so as to attain it. This is Yoniso Manasikara. Luôn nữa, những ai đang hành thiền nên suy gẫm để có cố gắng, nhờ đó họ không bị lười biếng hay các phiền não khác. Và nhờ vậy, sự ghi nhận được tốt đẹp. Đây là Yoniso Manasikara. Nikkamatha. Luôn những ai đang ghi nhận tốt, tức đang hành tốt, nhưng chưa đạt đến mục tiêu mong muốn, thì họ phải suy nghĩ rằng hãy hành để đạt được mục tiêu. Đó là Yoniso Manasikara. What is the result of having Yoniso Manasikara? One female devotee from Germany was extremely energetic. She wanted to practice so as to reach the goal at once. She said her knowledge was low and so she could not reach her goal, but her practice was good. It is quite good. Yesterday, their leader, Mya Udin, brought her here. Mahasi Sayadaw had to tell her that her knowledge was not low, it was also not deficient. Her practice was quite good. She wanted to practice and reach her goal at once. The intention that I will practice until completion is Yoniso Manasikara. Because of having this wise reflection, one will practice meditation. Thứ hai, kết quả khi có được Yoniso Manasikara là gì? Một nữ thiền sinh người Đức hành thiền rất hăng hái. Cô muốn hành để đạt được mục đích ngay lập tức. Cô nói rằng tuệ của cô thấp, do đó cô không thể đạt được mục đích. Nhưng thật ra cô hành tốt, rất tốt. Hôm qua, người trưởng nhóm Mya Utin đưa cô đến đây và Ngài Mahasi Sayadaw đã nói với cô rằng tuệ cô không thấp và cũng không khiếm khuyết. Pháp hành của cô thật tốt vì cô muốn hành để đạt được mục đích ngay lập tức. Cô có ý định rằng tôi sẽ hành thiền cho đến nơi đến chốn. Đó là Yoniso Manasikara. Vì có thái độ đúng đắn này nên người ấy sẽ hành thiền. If people who have Yoniso Manasikara have not yet practiced meditation, they come to make effort to practice. There are also some people who do not have much free time and came to practice for 3 or 4 days. They take their chance and come to practice. They come to make effort to begin the practice. Nếu ai có Yoniso Manasikara nhưng chưa bắt đầu hành thiền, họ sẽ cố gắng để hành thiền. Có nhiều người vì không có nhiều thời gian nên chỉ đến thực tập 3-4 ngày. Họ lấy cơ hội để đến hành thiền và họ đến với sự cố gắng để bắt đầu hành thiền. If they have practiced already, then
they make effort to reach a good stage in their new day. Even if they have reached a good stage in their new day, they make effort to reach the final goal. If they practice until they can listen to Nyen, the discourse on the stages of insight knowledge, then their practice is quite good. After this, they still need to practice further. Some people also make effort so as to progress further, so as to complete the practice. This Yoniso Manasikara is important. Nếu họ đã hành rồi, thì họ sẽ cố gắng đạt đến một giai đoạn tốt trong sự ghi nhận. Luôn cả khi họ đã đạt đến giai đoạn tốt trong sự ghi nhận, họ cố gắng để đạt đến mục tiêu sau cùng. Nếu họ hành thiền đến khi họ được nghe Nien Dinh, tức là bài pháp nói về các tầng tuệ minh sát, thì lúc ấy họ hành rất tốt. Sau đó, họ vẫn phải tiếp tục hành thiền. Một số người vẫn nỗ lực để tiến xa hơn, hầu được hoàn mãn sự thực tập của mình. Cái Yoniso Manasikara này rất là quan trọng. What is the cause for the arising of Viriya Sambojjhanga? Viriya Sambojjhanga arises in people who have Yoniso Manasikara wise reflection. Some people do not even have this Yoniso Manasikara. They do not even have the intention to begin meditation practice. They do not even have the intention to go and listen to Dhamma talks, let alone starting to practice meditation. How can Viriya arise? It cannot. Thứ ba, nguyên nhân gì khiến Viriya Sambojjhanga sanh khởi? Viriya Sambojjhanga sanh khởi trong những ai có Yoniso Manasikara, sự chú ý sâu sắc hay thái độ đúng đắn. Một số người không có luôn cả Yoniso Manasikara. Họ không có ý định bắt đầu hành thiền. Luôn cả ý định đi nghe Pháp, họ cũng không có. Nói gì đến sự hành thiền. Như vậy, làm sao Viriya có thể sanh khởi? Chuyện đó không thể có được. Therefore, Yoniso Manasikara is a cause for the arising of Viriya Sambojjhanga. The Buddha only taught one cause in brief. Do đó, Yoniso Manasikara là nguyên nhân khiến Viriya Sambojjhanga sanh khởi. Đức Phật chỉ dạy vắn tắt một nguyên nhân, mặc dầu chú giải có nói đến 11 nguyên nhân. What are the 11 causes for developing Viriya Sambojjhanga? The commentator lists 11 causes for the arising of Viriya Sambojjhanga. Mahasi Sayadaw has written a verse on these 11 causes. After reciting, Mahasi Sayadaw will explain them. Thứ 4. 11 nguyên nhân để phát triển Viriya Sambojjhanga là gì? Các nhà chú giải liệt kê 11 nguyên nhân để phát triển Viriya Sambojjhanga và Ngài Mahasi Sayadaw đã viết một bài kệ
về 11 nguyên nhân này. Sau khi chúng ta đọc 11 nguyên nhân này, Ngài Mahasi Sayadaw sẽ giải thích về chúng. Reflect on the dangers of the lower realms. Reflect on the benefits of practice. Respect the path. Repay one's alms food. Reflect on the nobleness of one's Dharma heritage. Reflect on the greatness of the Buddha. Reflect on the nobleness of the second lineage. Reflect on the nobleness of one's fellow practitioners. Avoid lazy people. Associate with energetic people. Incline one's mind towards making effort. The commentary has explained these 11 causes for developing viriya. Chú giải có giải thích 11 nguyên nhân này để phát triển viriya. Suy gẫm về các hiểm nguy của các cảnh giới thấp. Suy gẫm về các lợi ích của pháp hành. Kính trọng con đường. Đền ơn thực phẩm khất thực. Suy gẫm về sự cao thượng của di sản giáo pháp. Suy gẫm về sự vĩ đại của Phật. Suy gẫm về sự cao thượng của dòng dõi Sakya. Suy gẫm về sự cao thượng của những người bạn hành thiền với mình. Tránh thân cận kẻ lười biếng. Gần gũi những người năng động. Hướng tâm đến sự cố gắng. This is very good for people who are practicing meditation. Mahasi Sayadaw, we have to explain it more. It is Dhamma that motivates. It is extremely good Dhamma. Điều này rất tốt cho những ai đang hành thiền. Ngài Mahasi Sayadaw sẽ giải thích thêm về điều này. Đây là pháp sách tấn và là một pháp rất lợi ích. One cause for the arising of Viriya Sambojjhanga is to reflect on the dangers of the lower realms, Abhaya, Bhaya, Pajavakanata. Reflecting on the dangers of the lower realms is one cause. Anisansa dasavita, seeing the benefits of practice, is one cause. Gamana viti pachavakanata, reflection on the path that one is taking. This means to reflect on the path that one is walking on, that one is practicing. These are 3 points. Now, Mahasi Sayadaw will explain the following points one by one. Một nguyên nhân để Viriya Sambojjhanga sanh khởi là sự suy gẫm về các hiểm nguy của các cảnh giới thấp. Apaya Bhaya Pachavikanata. Suy gẫm về các hiểm nguy của các cảnh giới thấp là một nguyên nhân. Anisamsa Dasavita. Thấy được sự lợi ích của sự thực tập là một nguyên nhân. Gamanaviti Pachavikanata. Suy gẫm về con đường mà mình đang đi, có nghĩa là con đường mình đang thực tập. Đây là 3 nguyên nhân và bây giờ Ngài Mahasi Sayadaw sẽ giải thích từng nguyên nhân một.
reflect on the dangers of the lower realms, reflect on the benefits of the practice, respect on the path. Suy gẫm về các hiểm nguy của các cảnh giới thấp, suy gẫm về các lợi ích của pháp hành, kính trọng con đường. When practicing meditation, how does one adjust one's viriya? By reflecting on the dangers of the lower realms. One must reflect on the dangers of the lower realms. If effort declines, if there is no desire to practice meditation, then reflect on the dangers of the lower realms. Also, while practicing, when people who are meditating lose their energy, they should reflect on the dangers of the lower realms. Thứ năm, trong lúc đang hành thiền, làm sao ta điều chỉnh viriya bằng cách suy gẫm về các hiểm nguy của các cảnh giới thấp. Ta phải suy gẫm về các hiểm nguy của các cảnh giới thấp. Nếu tinh tấn giảm xuống hay nếu không còn ý muốn hành thiền, thì hãy suy gẫm về các hiểm nguy của các cảnh giới thấp. Thêm nữa, nếu nhiệt huyết mất đi trong khi hành thiền, thì hãy suy gẫm về các hiểm nguy của các cảnh giới thấp. When effort does not slacken, however, it is not necessary to reflect on this. People who have strong effort from the beginning should not reflect on the dangers of the lower realms. If they do so, effort will become too excessive and the mind will scatter. People who need to lessen their effort also must be told to reduce it. Tuy nhiên, khi tinh tấn không thuyên giảm, thì không cần suy gẫm về điều này. Các hành giả có tinh tấn mạnh từ lúc ban đầu thì không nên suy gẫm về các hiểm nguy của các cảnh giới thấp. Nếu họ làm như vậy, thì tinh tấn trở nên quá mức và tâm họ sẽ phân tán. Hành giả nào cần giảm bớt tinh tấn phải được nhắc nhở để bớt lại. When effort declines, there is no intention to practice meditation. If one does not want to practice and is lazy, then reflect on the dangers of the lower realms. Only when people encounter danger, when they see danger, are they frightened? If there is no danger, they are not afraid. If they do not pay attention, however, they think that there is nothing to be afraid of, but there are things to be afraid of. No one knows when they will die. Khi tinh tấn suy giảm thì sẽ không có ý định hành thiền. Nếu ai không muốn hành thiền hay lười biếng thì hãy nên suy gẫm về các hiểm nguy của các cảnh giới thấp. Khi gặp hay thấy hiểm nguy thì có sợ không? Nếu không có hiểm nguy thì mình không lo sợ. Tuy nhiên, nếu không chú ý thì mình sẽ nghĩ rằng không có gì phải lo ngại.
nhưng có những thứ đáng lo ngại. Chẳng hạn như không ai biết được khi nào mình sẽ chết. When did the Buddha teach the Dhamma? This teaching is included in the 4 questions the Buddha posed to the weaving girl. The young weaver had been practicing contemplation on death, Marananusati, for about 3 years since she took the advice of the Buddha, because she wanted to bring the spindles to her father. She came in a hurry. She passed by the people listening to Dhamma talk. The Buddha, however, intentionally went to teach the Dhamma for her sake. He went to the city of Alawi from Savatthi. Now, Alawi is called Alakaba. He had to go there. It was quite far. Before the young weaver arrived, the Buddha did not teach the Dhamma yet. The Buddha taught the Dhamma only when there was a person who was ripe for enlightenment among the audience, or at least when there was a person who would take refuge in the triple gem and keep the moral precepts. Thứ 6, Đức Phật giảng pháp vào lúc nào? Lời dạy này có trong 4 câu hỏi mà Đức Phật đã đặt ra cho cô gái dệt vải. Cô gái dệt vải đã thực tập quán về sự chết Marananusati được khoảng 3 năm. Sau khi cô được Đức Phật chỉ dạy, một hôm cô hấp tấp đi vì cô muốn mang trục quay máy dệt đến cho bố cô. Nên cô đi ngang qua đại chúng đang ngồi nghe Đức Phật giảng pháp. Thật ra Đức Phật đến đây giảng pháp là vì cô, nên Ngài đã đi từ thành phố Alavi tại Savatthi để đến đây. Ngày nay, thành phố Alavi được gọi là Alakapa. Ngài đã phải đi đến đây dù là rất xa. Trước khi cô gái đi ngang đây thì Đức Phật chưa giảng pháp, vì Ngài chỉ nói pháp khi có người trong hội chúng đã chín mùi để giác ngộ, hoặc ít nhất có một người sẽ quy y Tam Bảo và giữ giới. Why did the Buddha teach the contemplation on death, Marananusati, to the young weaver? Now he saw that the young weaver would attain special Dhamma if she did not attain the Dhamma at this time. According to her karma, she would die soon. She came with her spindles near the edge of the audience. The Buddha looked at her. She came to the Buddha and bowed respectfully at a distance. While she was standing, the Buddha asked these questions. Thứ 7, tại sao Đức Phật dạy quán về sự chết Marananusati cho cô gái dệt vải? Đức Phật thấy đã đến lúc cô gái dệt vải sẽ đắc pháp,
Và nếu cô không đắc pháp vào lúc này, theo như nghiệp của cô sẽ sớm mất đi. Do đó, khi cô đi ngang qua hội chúng với cái trục quay máy dệt, thì Đức Phật nhìn cô. Nên cô đứng từ xa, kính cẩn cúi đầu đảnh lễ Đức Phật. Trong lúc cô đang đứng, Đức Phật hỏi cô những câu hỏi sau đây. What questions did the Buddha ask the young weaver? The Buddha asked Kuto Agachasi, young girl, where do you come from? She replied, Na janami bande, I don't know. The Buddha then asked, Kuhen Gachasi, where are you going? She replied, Na janami bande, I don't know. She came from her home, but she did not say that she came from her home. As for where she was going to the weaving mill, but she did not say so. The Buddha asked, Na janasi Bhagini, young lady, don't you know? She replied, Janami Bande, I do know. The Buddha asked, Janasi Bhagini, young lady, do you know? She replied, Na janami Bande, I don't know. She was contradicting the Buddha. Thứ 8. Đức Phật hỏi cô gái dệt vải những câu hỏi gì? Đức Phật hỏi Kutto Agachasi, con từ đâu đến? Cô trả lời Nachanami Bhante, thưa Ngài, con không biết. Đức Phật liền hỏi Kuhyam Gachasi, thế con đi đâu? Và cô trả lời Nachanami Bhante, dạ con không biết. Cô đến từ nhà, nhưng cô đã không trả lời là mình đến từ nhà. Cũng như cô đang đi đến tiệm dệt, nhưng cô đã không trả lời như vậy. Đức Phật hỏi Nachanasi Bhagani, con không biết sao? Thì cô trả lời Chanami Bhante, dạ thưa Ngài con biết. Đức Phật hỏi Chanasi Bhagani, con biết thật sao? Thì cô trả lời Nachanami Bhante, dạ thưa Ngài con không biết. Và như vậy cô đã mâu thuẫn trả lời các câu hỏi của Đức Phật. How did the audience criticize and blame the young weaver for her answer? The people who were in the audience became very displeased. They grumbled, why is this young girl speaking nonsense? She should highly respect the Buddha. On being asked where she came from, she should say that she came from home. When replying where she is going, she should say, I am going to the weaving mill. She knows where she is going. On being asked, don't you know? She replied, I do know. On being asked, do you know? She replied, I don't know. We do not know what she is saying. That the people criticized and blamed her. Thứ 9. Hội chúng đã chỉ trích và buộc lỗi cô gái dệt vải về các câu hỏi, về các câu trả lời của cô như thế nào. Các người đến nghe Pháp không hài lòng và cầu nhàu rằng tại sao cô gái này lại nói năng vô lý như thế? Cô phải kính trọng Đức Phật chứ.
Khi được hỏi từ đâu đến thì phải trả lời là từ nhà. Khi được hỏi đi đâu thì phải trả lời là đi ra tiệm dệt. Cô biết là mình đi đâu, vậy mà lại trả lời là không biết mình đi đâu. Và khi được hỏi là con không biết sao thì cô lại trả lời là dạ con biết. Rồi khi được hỏi là con biết thật sao thì cô lại trả lời là dạ con không biết. Chúng tôi chẳng hiểu cô nói gì cả. Và nghĩ như vậy, họ đã chỉ trích và buộc lỗi cho cô. How did the young weaver explain her answer to the Buddha's question of where do you come from? Only at this time the Buddha spoke to the young girl. When I asked you where you came from, you replied, I don't know, Bandi. Why did you answer in this way? The young girl replied, it is true that I came from my home. That is not a deep answer. The Buddha does not speak unbeneficial words. This is because she understood that the Buddha asked from which existence she came from. When she said, because I did not know from which existence came from, I replied, I don't know, Bandi. The Buddha said, Sadhu, well done. Thứ 10. Cô gái dệt vải đã giải thích câu Đức Phật hỏi con từ đâu đến như thế nào. Chỉ lúc này, Đức Phật mới nói với cô rằng khi Như Lai hỏi con từ đâu đến thì con trả lời thưa Ngài con không biết. Tại sao con lại trả lời như vậy? Cô gái trả lời rằng đúng là con đến từ nhà, nhưng câu trả lời như vậy không sâu sắc. Vì Đức Phật không nói những lời vô bổ, nên cô hiểu Đức Phật muốn hỏi là cô đã đến từ cõi nào. Và vì cô không biết mình đến từ cõi nào, nên đã trả lời là con không biết. Nghe như vậy, Đức Phật nói lành thay. How did the young weaver explain her answer to the Buddha's question of where are you going? The young girl said, then when the Buddha asked, where are you going? Saying that I am going to the weaving mill is not deep. From this existence to what new existence are you going? Are you going to a human existence, to a Deva existence, to the heaven realms, or will you become an animal? I understood. The Buddha was asking in this way because I also do not know exactly to which existence I am going. I answered, I don't know. The Buddha said, Sadhu, well done. Thứ 11. Cô gái dệt vải đã giải thích câu Đức Phật hỏi con đi đâu như thế nào. Cô nói rằng rồi khi Đức Phật hỏi con đi đâu thì câu trả lời đi ra tiệm dệt thì không được sâu sắc. Con hiểu ý Ngài muốn hỏi là từ cõi này con sẽ đi đến cõi nào? Đi đến cõi người, cõi trời, cõi địa ngục hay súc sanh? Vì con cũng không biết chắc mình sẽ đi đến cõi nào.
nên con đã trả lời rằng con không biết. Nghe như vậy, Đức Phật nói Sadhu, lành thay. How did the young weaver explain her answer to the Buddha's question of, don't you know? She continued, then when the Buddha asked, don't you know? Because I am practicing contemplation on death, Marananusati Kamatana, I do not know when I will die. Because I always contemplate, I will die, I will die. I know that I will die. I believe that. The Buddha asked, don't you know that you will die? I knew this. I knew that both young and old will die one day. Because I knew this, I answered, I do know Bande. The Buddha said, Sadhu, well done. Thứ 12, cô gái dệt vải đã giải thích câu Đức Phật hỏi, con không biết sao, như thế nào. Cô tiếp tục nói, và khi Đức Phật hỏi con không biết sao, thì vì con hành quán về sự chết, Marananusati Kamathana, nên con biết là con sẽ chết. Vì con luôn luôn quán tôi sẽ chết, tôi sẽ chết, nên con biết là con sẽ chết. Con nghĩ ý Đức Phật muốn hỏi là con không biết rằng con sẽ chết hay sao. Vì con biết rõ điều này, biết rằng già hay trẻ đến một ngày nào đó rồi phải chết, nên con đã trả lời rằng thưa Ngài, con biết. Nghe như vậy, Đức Phật nói Sadhu, lành thay. How did the young weaver explain her answer to the Buddha's question of, do you know? The Buddha asked, do you know? I believed. The Buddha asked, do you know exactly when you will die? I don't know this for sure. As for when I will die, whether I will die during the day or during the night, I do not know. Because I do not know, I answered, I don't know, Bande. The youngest said. The Buddha said, Sadhu, well done. Thứ 13, cô gái dệt vải đã giải thích câu Đức Phật hỏi, con biết thật sao, như thế nào. Khi Đức Phật hỏi con biết thật sao, thì con hiểu ý Ngài muốn hỏi là con biết chính xác khi nào con sẽ chết hay sao. Thì về điều này, con không biết chắc chắn. Con không biết là mình sẽ chết vào buổi sáng hay buổi tối, vân vân. Nên con đã trả lời là thưa Ngài, con không biết. Nghe như vậy, Đức Phật nói Sadhu, lành thay. Among these four questions, which one is more important? Among these four questions, let alone not knowing from what existence one came from, the fact that one will die is more important. After death, where one will be reborn is very important. 14. Trong 4 câu hỏi này, câu hỏi nào là quan trọng nhất? Trong 4 câu hỏi này, không cần biết mình đến từ kiếp nào. Chuyện mình sẽ chết là quan trọng hơn. Và sau khi chết, mình sẽ tái sanh ở cõi nào là điều quan trọng nhất. We must die one day. We also do not know when we will die. Even though one is young, there is no guarantee. Although one is old,
one may not die yet. Also, when one is healthy, one can die suddenly. Therefore, no one knows when they will die. Where will one go after death? This is the most important. This is the most difficult to know. It is important to practice so that one can say that one is going to the Deva or human realm to a good existence. Một ngày nào đó ta phải mất đi. Chúng ta cũng không biết khi nào chúng ta sẽ chết. Luôn cả khi còn trẻ, không có gì bảo đảm. Dù đã già mà vẫn chưa mất. Và luôn cả lúc đang khỏe mạnh, cũng có thể qua đời đột ngột. Do đó không ai biết được khi nào mình sẽ chết. Sau khi chết, mình đi đâu? Đây mới là câu hỏi quan trọng nhất và cũng là khó khăn nhất để trả lời. Do đó hành thiền thật là quan trọng để chúng ta có thể nói rằng mình sẽ tái sanh ở cõi trời hay cõi người, tái sanh ở các cõi tốt đẹp. If one dies, if one is not fulfilled with wholesome deeds, if the causes are not favorable, then one can be reborn in the harems. It is also easy to be reborn the harems. At the time of death, if one dies under the influence of unwholesome jhanas, and death consciousness takes place, one can suddenly fall into a cauldron. Then the flames of the hellfires burn one. This is where one intercepts. There are also many people who are reborn there. After being reborn in hell, when the fires of hell are intensively burning, can one stay practice the Dharma? One cannot. Although one wants to practice, one cannot. Nếu khi chết đi mà ta đã không làm các thiện nghiệp, hoặc nếu các điều kiện không thuận lợi, thì ta có thể tái sanh vào cõi địa ngục. Tái sanh vào cõi địa ngục thì rất dễ. Vào lúc lâm chung, nếu mất đi dưới ảnh hưởng của các javana bất thiện, rồi tử tâm sanh khởi, người đó có thể đột nhiên rớt vào vạc dầu ở cõi địa ngục và bị lửa đỏ ở địa ngục thiêu đốt. Có rất nhiều người đã tái sanh ở đây. Sau khi tái sanh ở địa ngục, khi đang bị lửa địa ngục thiêu đốt, liệu có hành thiền được không? Ở đây không hành thiền được, dù là rất muốn hành thiền. Due to the time constraints, I will stop Dhamma talk here. Before we conclude this Dhamma talk, let us recite again three things that are especially noteworthy from Mahasi Sayadaw, which were given in the beginning. Vì thời gian có hạn, nên sư xin ngừng ở đây. Trước khi chấm dứt, chúng ta hãy cùng đọc lại lần nữa 3 điều đáng ghi nhận dựa trên các bài giảng của Ngài Mahasi Sayadaw mà sư đã nói lúc ban đầu. Uriya Sambojjhanga arises in people who have yoniso manasikara, wise reflection. Some people do not even have yoniso manasikara. They do not even have the intention to begin meditation practice.
They do not even have the intention to go and listen to Dhamma talks, let alone starting to practice meditation. How can Viriya arise? It cannot. Điều thứ nhất, Viriya Sambojjhanga sanh khởi trong những ai có Yoniso Manasikara, sự chú ý sâu sắc hay thái độ đúng đắn. Một số người không có luôn cả Yoniso Manasikara. Họ không có ý định bắt đầu hành thiền. Luôn cả ý định đi nghe pháp, họ cũng không có. Nói gì đến sự hành thiền. Như vậy, làm sao Viriya có thể sanh khởi? Chuyện đó không thể có được. Number 2, reflect on the dangers of the lower realms. Reflect on the benefits of practice. Respect the path. Repay one's alms food. Reflect on the nobleness of one's Dhamma heritage. Reflect on the greatness of the Buddha. Reflect on the nobleness of the second lineage. Reflect on the nobleness of one's fellow practitioners. Avoid lazy people. Associate with energetic people. Incline one's mind towards making effort. The commentary has explained these 11 causes for developing Viriya. Điều thứ hai, chú giải có giải thích 11 nguyên nhân này để phát triển Viriya. Suy gẫm về các hiểm nguy của các cảnh giới thấp. Suy gẫm về các lợi ích của pháp hành. Kính trọng con đường. Đền ơn thực phẩm khất thực. Suy gẫm về sự cao thượng của di sản giáo pháp. Suy gẫm về sự vĩ đại của Phật. Suy gẫm về sự cao thượng của dòng dõi Sakya. Suy gẫm về sự cao thượng của những người bạn hành thiền với mình. Tránh thân cận kẻ lười biếng, gần gũi những người năng động, hướng tâm đến sự cố gắng. Number 3, we must die one day. We also do not know when we will die. Even though one is young, there is no guarantee. Although one is old, one may not die yet. Also, when one is healthy, one can die suddenly. Therefore, no one knows when they will die. Where will one go after death? This is the most important. This is the most difficult to know. It is important to practice so that one can say that one is going to the Deva or human realm to a good existence. Điều thứ ba, một ngày nào đó ta phải mất đi. Chúng ta cũng không biết khi nào chúng ta sẽ chết. Luôn cả khi còn trẻ, không có gì bảo đảm. Dù đã già mà vẫn chưa mất, và luôn cả lúc đang khỏe mạnh, cũng có thể qua đời đột ngột. Do đó không ai biết được khi nào mình sẽ chết. Sau khi chết, mình đi đâu? Đây mới là câu hỏi quan trọng nhất, và cũng là khó khăn nhất để biết. Do đó hành thiền thật là quan trọng, để chúng ta có thể nói rằng mình sẽ tái sanh ở cõi trời hay cõi người, tái sanh ở các cõi tốt đẹp.
May all of you be happy, healthy, free from all dangers and all diseases, and attain Nirvana very quickly. Sadhu, sadhu, sadhu. Mong cho tất cả quý thiền sinh được hạnh phúc, khỏe mạnh, thoát khỏi tất cả mọi đau khổ, bệnh tật và nhanh chóng chứng ngộ niết bàn. Sadhu, sadhu, sadhu. After we listen to the Dhamma talk today, and by keeping our precept, let us share our merits that we are already accumulated today to all beings. Let us recite together. Bây giờ sau khi mà chúng ta đã nghe bài pháp thoại và chúng ta đã giữ giới, chúng ta hãy chia phước báu mà chúng ta vừa mới gặt hái được với tất cả các chúng sinh. Bây giờ chúng ta hãy đọc chung với nhau cái bài chia phước báu này. Idang me punyang asavakaya vahang hotu. Idang me punyang nibbanasa pacayo hotu. Imang no punya bhagang sabasatanang dhema sabe satta sukhita bhavantu. Sadhu, sadhu, sadhu. Next month Dhamma talk will be held on the 20th of February 2022. Buổi pháp thoại cho tháng sau sẽ được diễn ra vào ngày 20 tháng 2 năm 2022 giờ Việt Nam.